Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, nhiếp ảnh gia lại cùng Sakina trở về căn nhà nhỏ quen thuộc giữa vùng núi. Sau những ngày liên tục phải đối mặt với đủ loại khó khăn, Sakina vừa được bệnh viện cho phép xuất viện. Nhưng trên gương mặt của Sakina, sự mệt mỏi vẫn hiện trên người của cô. Vừa bước vào khu vườn, Sakina đã lập tức hỏi nhiếp ảnh gia: "Anh đã tới vườn chưa?" Nhiếp ảnh gia trả lời rằng anh đã tới rồi. Nhưng khi nhìn quanh khu vườn, Sakina vẫn cảm thấy có điều gì đó chưa ổn. Cô nhẹ nhàng nói rằng có vẻ khu vườn đã khá lâu rồi chưa được tưới nước đầy đủ. Những mảnh đất khô cằn nằm xen giữa những luống cây. Thời tiết khắc nghiệt khiến khu vườn không còn giữ được vẻ xanh tươi như trước. Nhiếp ảnh gia cũng giải thích rằng thời tiết dạo gần đây quá nóng. Những ngày nắng kéo dài khiến đất nhanh chóng khô đi. Và trong điều kiện như vậy, việc chăm sóc một khu vườn nhỏ cũng trở thành một công việc không hề đơn giản. Thế nhưng, điều khiến Sakina lo lắng lúc này lại không phải khu vườn. Người phụ nữ ấy bắt đầu kể về tình trạng sức khỏe của mình. Cô nói rằng thời gian gần đây thường xuyên cảm thấy chóng mặt. Có những lúc cơ thể mệt mỏi đến mức không thể làm việc như bình thường. Vì vậy, Sakina đã phải đi khám bác sĩ. Bác sĩ cho biết cô cần được nhập viện để kiểm tra và điều trị. Đó không phải là lần đầu tiên Sakina phải đến bệnh viện. Cô chia sẻ rằng trước đây mình đã nhiều lần phải nhập viện vì các vấn đề liên quan đến dạ dày. Cô cũng đã trải qua những lần xét nghiệm cần thiết. Và hiện tại, Sakina còn phải sử dụng thuốc huyết áp theo chỉ định. Đó là những điều mà một người mẹ có lẽ chẳng bao giờ muốn nhắc đến. Bởi sau tất cả, trong lòng Sakina vẫn còn quá nhiều điều phải lo. Cô không chỉ lo cho bản thân mình, mà còn lo cho những đứa trẻ đang lớn lên bên cạnh. Một người mẹ có thể mệt mỏi đến đâu, nhưng chỉ cần nghĩ đến các con, cô vẫn phải cố gắng bước tiếp. Trong lúc trò chuyện, Sakina nhìn sang Hakan rồi nhẹ nhàng hỏi: "Hakan, con có khát không?" Cậu bé vẫn còn ở đó, bên cạnh mẹ. Một hình ảnh rất đỗi bình thường, nhưng lại gợi lên một điều quen thuộc trong cuộc sống của Sakina. Đó là sự chăm sóc, là trách nhiệm, và là tình thương không lúc nào vơi đi dành cho các con. Sau đó, Sakina nhắc đến Ali và bà Hilda. Cô nói rằng Hakan đã ở bên Ali và bà Hilda trong một khoảng thời gian khá dài. Và trong suốt thời gian đó, hai người luôn là những người sẵn sàng giúp đỡ mẹ con cô mỗi khi gặp khó khăn. Sakina nói rằng cô mang ơn họ rất nhiều. Có lẽ nếu không có sự giúp đỡ ấy, một mình cô sẽ còn phải vất vả hơn rất nhiều để chăm sóc các con. Đó không chỉ là sự giúp đỡ về công việc, mà còn là sự sẻ chia trong những lúc Sakina mệt mỏi nhất. Khi nói về chuyện đó, giọng của cô có phần chậm lại. Bởi cô hiểu rằng trong cuộc sống này, không phải lúc nào mình cũng có thể tự mình gánh vác tất cả mọi thứ. Đôi khi, một người tốt xuất hiện đúng lúc cũng đủ để giúp một gia đình vượt qua được những ngày tháng khó khăn nhất. Sau đó, Sakina lại nói về sức khỏe của mình. Cô cho biết tháng tới sẽ phải đi làm xét nghiệm lại, bởi tình trạng chóng mặt vẫn thường xuyên xuất hiện. Thậm chí lúc này, đầu cô vẫn còn đau. Những lời ấy được nói ra rất bình thản. Nhưng đằng sau sự bình thản ấy, có lẽ là rất nhiều lo lắng mà Sakina đang cố giấu đi. Một lúc sau, sự bất an hiện rõ trên gương mặt cô. Sakina nhìn về phía Hakan rồi nói rằng khuôn mặt của cậu bé đã bị thương. Điều đó khiến cô vô cùng lo lắng. Có lẽ với một người mẹ, chỉ một vết thương nhỏ trên cơ thể của con cũng đủ khiến trái tim họ nhói lên. Bởi dù bản thân có đang đau đến đâu, họ vẫn luôn đặt sự an toàn của các con lên trước. Sakina cũng thừa nhận rằng chính vì suy nghĩ quá nhiều nên huyết áp của cô có lúc tăng lên. Cô phải thường xuyên uống thuốc để kiểm soát tình trạng của mình. Những căn bệnh ấy không chỉ đến từ thể chất, mà còn có thể liên quan đến những áp lực mà cô đã phải mang trong lòng suốt một thời gian dài. Những chuyện xảy ra trong gia đình, những rắc rối liên quan đến Karim, những nỗi lo về các con, tất cả dường như chưa bao giờ thực sự biến mất. Dù vậy, Sakina vẫn tiếp tục công việc thường ngày. Cô bắt đầu hỏi về khu vườn. Sakina hỏi: "Bà Hilda đã hái hoa chưa?" Nhiếp ảnh gia trả lời rằng chưa. Cô lại hỏi: "Cửa sân đã đóng chưa?" Lần này, câu trả lời là đã đóng rồi. Những câu hỏi tưởng như rất nhỏ, lại cho thấy Sakina vẫn luôn để tâm đến mọi thứ trong nhà. Từ khu vườn, cánh cổng,
cho đến đàn gà. Bởi cuộc sống của cô gắn liền với những công việc bình dị như thế mỗi ngày. Sau đó, Sakina gọi Hakan lại gần. Cô muốn chăm sóc cậu bé và cũng nhắc rằng mình không thể quay video trong bệnh viện. Trải nghiệm công nghệ giọng nói AI tại vb.vn. Những vấn đề sức khỏe khiến cuộc sống của cô trở nên phức tạp hơn. Nhưng dù thế nào, cô vẫn phải tiếp tục. Vẫn phải chăm sóc các con. Vẫn phải nấu ăn. Vẫn phải lo cho căn nhà. Không lâu sau, Sakina bắt đầu chuẩn bị bữa ăn. Cô nói, tôi sẽ nấu ăn. Cô lấy những quả cà chua ra. Từng quả được cắt nhỏ rồi chuẩn bị cho bữa cơm. Hakan lúc này cũng tò mò tiến lại gần mẹ. Sakina nhẹ nhàng nhắc cậu bé, đừng chạm vào mẹ, Hakan. Rồi cô tiếp tục công việc. Sau đó, Sakina còn nói rằng sẽ làm một ít nước ép trái cây. Một món uống đơn giản, nhưng cũng là một cách để bổ sung thêm dinh dưỡng cho các con trong những ngày nắng nóng. Trong lúc chuẩn bị thức ăn, nhiếp ảnh gia kể cho Sakina nghe về tình hình của những đứa trẻ. Anh nói rằng anh và bà Yuda đã đi thăm các cháu. Lúc đó, Rachel đang ngủ, còn Asam thì đang chơi điện thoại. Nhưng anh cũng không biết phải làm thế nào để mọi chuyện trở nên tốt hơn. Karim hiện đang bị tạm giam trong tù. Trong khi đó, em gái của Murad đang giúp trông bọn trẻ. Nhưng cô ấy không cho nhiếp ảnh gia và bà Yuda đưa các cháu đi. Điều đó khiến mọi chuyện trở nên khó khăn hơn. Nhiếp ảnh gia cũng kể thêm rằng bà Yuda vừa bị ngã ngoài sân. Bà đã đi khám bác sĩ. Chân cũng đã được bó lại. May mắn là tình trạng hiện tại có vẻ đã đỡ hơn nhiều. Nghe vậy, Sakina càng thêm lo lắng. Cô nói rằng bà Yuda đã phải chịu đựng quá nhiều vất vả trong cuộc sống. Có lẽ vì từng trải qua quá nhiều khó khăn nên Sakina càng biết trân trọng những người đã ở bên giúp đỡ mình. Rồi cô nhìn ra ngoài. Đêm đang dần xuống. Không khí bắt đầu lạnh hơn. Sakina khẽ nói, đêm nay trời se lạnh. Một ngày dài lại sắp kết thúc. Sau những câu chuyện về sức khỏe, về con cái, về những người thân xung quanh, cuối cùng, cuộc sống vẫn phải tiếp tục như mọi ngày. Một lúc sau, Hakan được Sakina cho bú sữa. Cậu bé nằm yên trong vòng tay mẹ. Chỉ một lát sau, Hakan dần chìm vào giấc ngủ. Gương mặt cậu bé lúc ấy trở nên vô cùng bình yên. Có lẽ với Sakina, nhìn thấy con ngủ ngon chính là một trong những khoảnh khắc khiến cô cảm thấy nhẹ lòng nhất. Sau khi Hakan ngủ, Sakina tiếp tục chuẩn bị bữa tối. Căn bếp nhỏ lại sáng đèn. Những công việc quen thuộc lặp lại. Đến khi bữa ăn hoàn thành, Sakina bày mọi thứ ra. Nhưng có thể thấy rõ rằng cơ thể cô đã rất mệt. Cô nói, tôi lười ăn quá. Người tôi vẫn còn rất mệt. Tôi cần đi ngủ sớm. Những câu nói ấy rất ngắn, nhưng có lẽ đã nói lên gần như tất cả. Cả ngày hôm nay, cô phải đối mặt với sự mệt mỏi của cơ thể. Nhưng cô vẫn cố gắng hoàn thành mọi công việc như thường lệ. Sau khi ăn xong, Sakina lại bắt đầu dọn dẹp. Phần thức ăn thừa được cô mang ra ngoài cho chú chó hàng xóm. Một việc làm nhỏ, nhưng vẫn thể hiện sự quan tâm của cô đối với những sinh vật xung quanh. Sau đó, Sakina quay trở vào nhà. Cô tiếp tục lau dọn, thu dọn những vật dụng còn lại, sắp xếp mọi thứ ngay ngắn trước khi nghỉ ngơi. Trong lúc làm việc, Sakina khẽ nói rằng cô buồn ngủ quá. Cô phải đi ngủ.
Một ngày dài cuối cùng cũng sắp khép lại. Nhiếp ảnh gia cũng hiểu rằng đã đến lúc phải ra về. Anh nói, vậy tôi cũng phải về đây. Sakina nhẹ nhàng đáp lại. Nhiếp ảnh gia, đi đường cẩn thận nhé. Một lời chào rất đơn giản, nhưng lại mang theo sự chân thành sau một ngày dài đồng hành. Chiếc máy quay dần rời khỏi căn nhà. Bên trong, Sakina vẫn còn đó. Một mình giữa căn nhà nhỏ. Bên cạnh những đứa trẻ. Bên cạnh những công việc chưa bao giờ kết thúc. Cơ thể có thể đã mệt mỏi. Sức khỏe có thể đang khiến cô lo lắng. Nhưng sáng mai, có lẽ cô vẫn sẽ thức dậy. Vẫn sẽ tiếp tục cuộc sống như bao ngày trước. Bởi với Sakina, làm mẹ không phải là một công việc có thể tạm dừng khi mệt mỏi. Đó là trách nhiệm cô lựa chọn và mang theo mỗi ngày. Và dù cuộc sống còn nhiều khó khăn phía trước, có lẽ chỉ cần các con vẫn bình an, cô vẫn sẽ tìm được lý do để tiếp tục bước đi.